Với 2 triệu đã có ngay dòng sản phẩm MiX 250. Các anh cùng xem thử video test của dòng sản phẩm MiX 250 của nhà Hitbox nha. Sau khi xem video test xong, các anh cảm thấy như thế nào về dòng sản phẩm MiX 250 của nhà Hitbox này? Dòng sản phẩm này các anh thấy đó, thiết kế rất là nhỏ gọn, sử dụng cũng 1 kg tới 5 kg luôn ha. Màn hình hiển thị đèn led rất là rõ ràng, có luôn cả chế độ 2T 4T. Anh chị nào đang quan tâm tới dòng sản phẩm này thì hãy để lại cho em một comment rồi đã góp với lãi suất 0% luôn nha.